Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ quay một bộ đồ chơi. Đó là bộ đồ chơi máy múc. La la, ô la la. Teng teng teng. Wow. Các bạn thấy đẹp chưa? Ô, chỉ qua dưới nào. Ô, wow, chắc à. Cái là máy múc, xe ô tô chở máy múc à. Các bạn. Rồi lấy cái dưới này, lấy cái tấm dưới cho các bạn xem. Chắc. Ngắm xe này, wow, xe này. Từ từ, bộ chơi. Đây là Người để lái múc này. cái máy múc này. Rất cool. Xin chào. Người đây, kính không có nhưng phải có người. Biển số này. Đây, ở đây có người mà lại có bánh lái nhỉ? Người đây. Hello, chào. Hai người chở luôn. Xanh. Đèn. Khởi động. Quay ra kia đi. Khởi động xong rồi, hết tiêu rồi. Tất cả các bạn ơi, hết tiêu rồi. Rồi, bây giờ hãy làm việc nhé. Để cho em làm cái nào. Này đấy. Cái gì nữa? Xe đua không biết đâu. Ở đâu? Cái đường dây này cũng thấy con tàu. Bây giờ có đến đến mức độ được không? Có được, tôi đến này. Đúng không? Tôi đồng ý luôn. Đi. Rồi, wow. Việc của mình Này nặng lắm quá. xe đua đời tung đại chiếu thôi Rồi, để tôi sẽ múc nha. ôi trời
gặp lại các bạn ở video khác nhé. Bye bye các bạn, hẹn gặp các bạn ở video của mình nhé. Bye bye. Đăng ký kênh của mình nhé.